Bà Còng đi chợ trời mưa. Bà Còng đi gặp bà Còng nào, đi gặp bà Còng nữa nào. Bà Còng đi chợ trời xanh đen, đi gặp bà Còng xanh đen. Bà Còng đi chợ trời mưa, cây tùng cây cát đi đưa bà Còng. Nhanh quá. Ây à. Wow. Đi gặp bà Còng nào. Rồi, bắt đầu bố Quỳnh rồi.